Món quà tân thủ lua anh em ơi. Được một con rô đẹp long lanh thiên địa. Rô đỏ, màu đẹp thế nhỉ, như cá cảnh ấy. Đừng ngồi lua rô anh em nhé. Món quà tân thủ. Sau 7749 đường lua thì cũng có một con gọi là rô 7 màu. Con này là con rô gì nhé, nó lớp cho phép là mình có niềm tin lua tiếp. Đang định đi về bởi vì lua mất hai con mồi, chưa được con nào cả. Bây giờ mới được